Ở tập trước, nhóm Tần Thiên gặp trận lở tuyết và may mắn thoát được nhưng bị thương 5 người. Nhóm anh đã gặp được bầy sói mà trước đây anh đã từng tha, chúng tìm giúp Visu rồi còn kéo xe trượt tuyết giúp đỡ nhóm anh khỏi sự truy đuổi của hải tặc. Tần Thiên lại dùng kế hoạch mới chia đám hải tặc thành nhiều nhánh rồi dụ chúng vào bẫy. Sau một hồi giao tranh, đám hải tặc đã bị xử hết trong đó, nhóm thì rơi vào bẫy trông, nhóm thì bị bắn, nhóm thì bị bẫy cung. Em trai của Salmon Son đã chết ngay trước mắt hắn. Salmon Son sau một hồi điên cuồng, hắn chết rất thảm. Nhóm Tần Thiên nghỉ ngơi, Tần Thiên đã hôn mê một ngày một đêm. Tần Thiên được Nick kể cho biết, anh đã hôn mê một ngày một đêm. Anh ngồi dậy, anh tưởng cứ như chỉ có mấy tiếng đã trôi qua thôi. Anh cử động thì thấy thân thể có chút nặng nề, run rẩy. Anh gắng gượng đứng dậy ra gốc cây, do cơ thể chưa hồi phục hoàn toàn, anh vẫn phải dựa vào thân cây. Mọi người lo lắng cho anh. Ohama khuyên anh nghỉ ngơi nữa, tránh vết thương tách ra. Anh khuyên mọi người nghỉ ngơi đi vì anh muốn chỉ một mình yên tĩnh. Nick lo lắng cho anh nhưng thấy anh cần yên tĩnh thì đành thôi. Kata và tộc trưởng nhìn nhau không nói gì. Mọi người bắt đầu lấy gỗ chất thành một dàn để chuẩn bị đưa những người do đánh nhau mà phải hy sinh. Tần Thiên ngồi gốc cây suy nghĩ những việc đã xảy ra. Đám hải tặc bị mũi tên bắn chết, đánh nhau mà chết, cả Salmon Son, tiếng súng bắn. Bỗng anh thấy đau lòng và vết thương tái phát làm anh thấy đau. Anh nghe thấy cả thi thể sói, các tộc nhân cũng cho lên giàn. Anh cảm nhận có người trên thân cây, anh hỏi Pokuma sao ba người mất. Anh ta đáp xuống lấy cớ cảnh đẹp còn yên tĩnh. Tần Thiên lại bảo đêm, thì chỗ nào cũng yên tĩnh làm anh ta không biết nói sao chỉ cười trừ. Hai người nói chuyện về những tộc nhân hy sinh. Bo Uhe ôm hai tên hải tặc cùng nhảy xuống hố chết lúc vào giai đoạn 2, do thể lực tiêu hao một nửa, mọi người vẫn khó khăn. Uta là người bên tổ đội Pokuma, cậu ý chấp nhận ôm một tên hải tặc để cho chúng tôi có thể thành công. Còn Charlie Ega chấp nhận hy sinh, để kích hoạt bẫy do một số hải tặc phát hiện ra bẫy. Do mọi người thương nặng, nên không thể đưa thi thể họ về ngay mà sáng hôm sau mới có thể, do một ngày một đêm nên đã bị tuyết phủ dày phải nhờ bầy sói tìm hộ. Sau khi giúp nhóm Tần Thiên thì chúng rời đi. Tần Thiên mỉm cười nghĩ tất cả đều là anh hùng. Có một tộc nhân gọi anh ra làm lễ tiễn đưa. Pokuma định đỡ thì Tần Thiên anh thấy chút thương nhỏ không nhằm nhò gì. Tộc trưởng đưa cây đuốc cho Tần Thiên, anh cầm đuốc tiến bước đến giàn. Ngọn lửa cháy phừng phừng. Ở chỗ khác, đám sói hoang đang ở trên đỉnh núi nhìn thấy ngọn lửa chúng, cũng hú lên để đưa tiễn các đồng đội của chúng. Sau tưởng niệm mọi người nhảy múa hô hào bọn họ đã chiến thắng. Tần Thiên thì không biết nói gì, vì vừa mới tưởng niệm xong sao mọi người có thể vui vẻ nhanh vậy. Tộc trưởng đặt lên vai nói, chỗ Tần Thiên gọi là hy sinh nhưng ở bộ tộc La Gia họ sẽ biến thành ngôi sao sáng nhất trên bầu trời. Ông ta cầm tay anh rồi giơ lên trời, nắm chặt tinh quang trong tay có thể cảm nhận được sự tồn tại của họ. Cả hai đều nắm bàn tay đặt vào tim để giữ những kỷ niệm này. Ở doanh trại, cả Diệp Lâm, Jessica và Alex đang ăn cơm. Alex đã được nghe kể ô tô, cô rất thích thú khi biết ô tô mà Diệp Lâm và Jessica kể cô không thể tưởng tượng ra được dáng vẻ của nó. Bỗng nghe thấy tiếng của nhóm Tần Thiên trở về, Diệp Lâm do lo lắng nhiều ngày thì ngồi ngẩn ngơ. Jessica đặt lên bả vai Diệp Lâm an ủi cô cùng đi đón nhóm Tần Thiên, cho dù kết quả có ra sao. Khi mọi người mở cửa ra thì thấy Tần Thiên và mọi người cùng trở về. Enlu và mấy đứa trẻ cùng Diệp Lâm hào hứng mà chạy ra đón. Tình Thiên và mọi người cũng mỉm cười sau bao cố gắng, nhóm của anh cũng về tới nhà. Mọi người tất bật thay băng bó lại vết thương. Ở trong hang động, Jessica thì đang tháo băng cũ ra cho Tần Thiên, còn Diệp Lâm chuẩn bị nước nóng. Tần Thiên ngại ngùng vì anh nhiều ngày chưa tắm rất hôi. Jessica không ngại lắm. Jessica dặn, trước Tần Thiên về băng vải do nhiều cái đã dính vào vết thương khi tháo ra rất đau. Anh cắn răng chịu đựng, trên mặt đã xuất hiện rất nhiều mồ hôi. Đến cái băng cuối trên vết thương, Jessica kêu Diệp Lâm mang khăn nóng tới, cô đắp lên để một lúc để làm mềm cục máu lấy ra sẽ dễ dàng hơn. Tần Thiên dặn trước Jessica nếu làm đến phần cuối, thì dặn anh một tiếng để anh lấy tinh thần chuẩn bị sẵn. Cô vừa đếm 10 ra tay thì cô giật băng đó ra luôn, làm anh rất đau. Jessica nói thà để anh đau ngắn còn hơn. Diệp Lâm nhìn thấy bộ dạng của anh thì lo lắng. Jessica cầm băng vải dính máu thấy rửa bằng nước nóng có thể khử khuẩn và giặt sạch, mà vẫn có thể tái chế, cô không thể lãng phí. Lúc này Tần Thiên đang được Diệp Lâm trà nước ấm để lau rửa người, anh thấy cô làm nhẹ nhàng mới thấy may quá, chứ là Jessica thì không thể chịu đựng được. Diệp Lâm vừa lau người cho anh, cô hỏi han vết thương có làm anh đau không? Anh an ủi cô, anh rất ổn, không sao. Sau khi anh nằm xuống ngủ thì Diệp Lâm và Jessica đi ra ngoài. Jessica nhìn thấy Diệp Lâm cười thì gọi cô. Bỗng Diệp Lâm ôm cô vào lòng rồi khóc, như một đứa trẻ khi thấy Tần Thiên về và ổn. 2 ngày sau, góc thờ cúng ở chỗ một cái cây đại thụ, bên dưới có chất rất nhiều xương. Tất cả mọi người im lặng, Tần Thiên cầm hũ nước rồi ném hũ vào đống xương. Mọi người nhắm mắt, đặt tay lên tim để tưởng nhớ các chiến sĩ anh dũng hy sinh giờ đã về bộ tộc. Ở bộ tộc La Gia chỗ này gọi là đại địa chi linh. Sau đó mọi người rời đi. Tần Thiên đứng một lúc nhìn lên trời, anh thấy thời gian dường như đã trải qua rất lâu trong một giấc mơ dài. Diệp Lâm và Jessica đến nói chuyện. Tần Thiên nở nụ cười sáng láng bây giờ không gì cản trở đóng thuyền. Jessica kể mấy ngày trước Alex thấy bóng dáng sói hoang ở gần doanh trại, còn có con sói đen dẫn đầu. Tần Thiên ngạc nhiên khi nghe thấy chúng đã theo đến đây. Cả hai đều ngạc nhiên khi Tần Thiên gọi sói hoang là chúng. Anh giải thích thì sau 1 phút, Diệp Lâm đặt tay lên ngực coi như yên tâm, còn Jessica nắm hai tay, đôi mắt sáng rực khi nghe chiến tích của nó, cô thật sự rất muốn nhìn thấy nó. Mọi người ngồi trong nhà thở dài khi nhìn
Qua cửa sổ thấy rất nhiều tuyết rơi do thời tiết khắc nghiệt của mùa đông cộng thêm bị thương không thể đóng thuyền ngay mà phải đợi qua mùa đông. Thời gian sau đó, Tần Thiên dưỡng thương trong hang động hết ăn lại ngủ, ngủ rồi lại ăn không khác gì một con lợn. Tần Thiên nằm kê tay, sau đầu nhìn dáng vẻ mấy đứa trẻ chơi nặn tuyết miệng nở nụ cười. Người ngoài không hiểu lại tưởng anh bị điên khi tự cười một mình. Mưa tuyết cứ kéo dài đến một đêm nào đó. Jessica và Diệp Lâm đang về tới hang động, Jessica lại an ủi Diệp Lâm yên tâm không cần lo lắng đám sói hoang, còn bàn về Tần Thiên sau khi chiến đấu với đám hải tặc, Tần Thiên chỉ đi dạo tí toàn ở trong hang ít nói chuyện hơn trước, đang định ngày khác an ủi anh thì thấy anh mở cửa hang động định đi đâu đó. Diệp Lâm vui mừng tưởng anh đã chuyển biến tâm trạng thì anh thấy hai người đến nên, cũng nói với hai người anh định ra ngoài một mình gặp đám sói hoang. Thấy Diệp Lâm lo lắng định báo Nick đi cùng anh thì anh kêu không cần. Anh sẽ dẫn Hamby đi cùng rồi giơ tay bước chân đi luôn. Diệp Lâm định gọi với lại thì Jessica an ủi cô nên để anh một mình yên tĩnh. Gió thổi ở bên ngoài rất lạnh, Tần Thiên cưỡi Hamby kéo một con lợn rừng trên tấm gỗ đi. Càng vào rừng, gió không ngừng thổi mạnh hơn. Anh nghe thấy tiếng động đằng sau biết có người đi theo mình. Anh lại tưởng Diệp Lâm lo lắng cho tính mạng của anh, nên mới phái người theo dõi hiểm trợ. Gió tuyết vẫn thổi mạnh vào cánh rừng. Tần Thiên thấy Hamby gầm gừ thì biết nó đã đánh hơi được bầy sói. Anh dừng lại đi xuống, lấy tay xoa đầu nó để trấn an. Anh mở hệ thống thấy hiện, nhiệm vụ, đảo chủ. Nội dung, đánh bại hải tặc, trở thành chủ nhân của hoang đảo phần thưởng, ký chủ tiêu diệt hải tặc, nhận được 15.000 điểm thưởng. Tần Thiên vào mua vật phẩm thần bí nô thủ ấn trị giá 12.000 điểm. Anh thấy nếu thu phục sói đen, thì anh sẽ có cả bầy sói cộng thêm tộc nhân La Gia chỉ có thể đi ngang. Ở trên đảo này, trước đây từng kề vai chiến đấu với sói đen thì không thể bỏ qua bước thần phục. Ở bên trong rừng rậm, Tần Thiên nghe thấy nhiều tiếng gầm gừ, và các đôi mắt sắc lạnh đang nhìn mình. Một con sói đen và 4 con sói trắng đang đi ra. Hamby nhìn thấy con sói đen đi tới thì gầm gừ. Tần Thiên kêu Hamby thả lỏng đều là người một nhà. Anh cắt dây cho bọn chúng con lợn và nói với con sói đen đây là quà cảm ơn vì lần trước đã giúp đỡ. Nó hú lên một tiếng như ok không có gì đâu mên. Tần Thiên định dùng nô thủ ấn để thuần phục nó, vì thấy con sói đen này cực hiểu tính người. Anh thấy không thể hiểu được ngôn ngữ của sói đen, nên dùng nô thủ ấn sẽ nói chuyện dễ dàng thì hệ thống hiện, sói đen chưa thuần phục, không thể sử dụng nô thủ ấn làm anh mắt trố hết cỡ, để đọc tin khó chấp nhận này, miệng cũng phụt nước miếng. Tới công chuyện anh em ạ, anh khóc ròng vì anh đã dùng 12.000 điểm để đổi mất rồi, anh phải đợi sau này vậy. Tần Thiên ngồi nói chuyện với sói đen nhờ nó cùng mấy anh em giúp đỡ, phần thưởng sẽ hậu hĩnh. Azuba và Nick tò mò không biết anh nói gì với sói. Anh nói một hồi xong thì anh nghe thấy giọng của mấy người lên đi ra xem, là ai. Azuba không biết Tần Thiên nói gì. Zana ngồi dưới gốc, tựa lưng sau thân cây định đi hỏi trực tiếp với anh cho rõ, thì Tần Thiên đã đứng ngay sau từ lúc nào. Anh nói sẽ định đến doanh trại hải tặc lấy toàn bộ vật tư mang về, nên nhờ bầy sói. Azuba và Zana vẫn chưa biết ai đã nói, với mình còn vui sướng khi nghĩ đám hải tặc sẽ có rất nhiều, băng tuyết khó đi đã có bầy sói, quá tuyệt. Nick đã biết anh đứng sau thân cây thì không nói gì. Lúc này Azuba và Zana há to mồm mới biết Tần Thiên đã đến từ lúc nào, và nãy là giọng nói của anh nên giải thích ngay. Azuba đổ lên đầu Zana, còn Zana đổ lên đầu Nick. Nick không biết nói sao thì anh cười trừ, cùng về vậy. Tần Thiên hẹn bầy sói 3 ngày sau, Tần Thiên và mọi người chuẩn bị xe trượt tuyết để chở vật tư, nên đêm đó anh đã nói kế hoạch cho mọi người, và sắp xếp các công việc tương ứng. Trong 2 ngày tiếp theo, trong doanh trại lại bận rộn, mọi người đều liên tay chuẩn bị xe trượt tuyết và dây kéo, nhóm người ở lại doanh trại như Diệp Lâm thì lại hưng phấn không thôi. Lúc nhóm Tần Thiên ra ngoài chiến đấu, bọn họ chỉ có thể ở lại doanh trại, bây giờ có thể giúp đỡ, khiến tâm trạng của họ cũng cân bằng. Số lượng bầy sói khoảng gần 30 con, sắp xếp 4 con một xe thì cần chế tạo ra 8 xe trượt tuyết, lượng công việc không tính là lớn, nhóm Tần Thiên chỉ mất 2 ngày, đã chế tạo xong. 3 ngày sau, Tần Thiên làm thử còi, anh thổi một âm thanh sắc nhọn vang dội ra ngoài. Enlu và mấy đứa trẻ cùng Alex tới bên cửa sổ phát ra tiếng. Enlu hỏi anh thì được biết còi xương và sáo xương. Cả ba đều không biết lắc đầu. Anh giải thích kết cấu làm. Cắt một ống tre bất kỳ, sau đó cắt một lỗ nhỏ chéo bên trên. Cắt thêm một nhánh cây đặc, cắt đầu bịt có mặt nghiêng rồi nhét vào lỗ thổi, để lại khe hở phù hợp thế là thành còi. Còn giải thích vật lý sẽ thông qua hình như này. Khi thổi hơi vào trong, dòng khí đi từ lỗ thổi vào khe hở hẹp dẫn. Lúc này, tốc độ dòng khí ngày càng nhanh. Khiệp Lâm vào gọi anh ra vì đám sói hoang đã đến. Jessica khi nhìn thấy sói đen mắt sáng như sao khen nó rất ngầu. Các con sói trắng để cho tộc nhân buộc dây. Diệp Lâm và Jessica lại nói chuyện với nhau lý do sao lại sinh ra sói đen. Cuối cùng không thể biết được do sói trắng lai với sói nhà, hay đột biến gen thuần tự nhiên. Diệp Lâm cười nếu xuất hiện sói vàng, sói đỏ cũng không kỳ lạ. Lúc này, Tần Thiên đang cầm dây ra bảo sói đen cũng buộc dây như anh em thì biểu cảm của nó không phản ứng gì. Ngược lại nó còn lấy chân tạt tuyết vào mặt anh rồi bỏ đi. Trong lòng sói đen nghĩ ta là chủ đàn sói sao ngươi lại nghĩ ta như các con khác. Hừ, rồi xoay người bỏ đi. Tần Thiên đầu đội tuyết nhìn bộ dạng nó quay ngoắt đi không thèm, anh đành cười trừ. Sói đen đang đi thì ngạc nhiên thấy lũ trẻ cầm vòng hoa bắt nó phải đội. Kiểu này tránh vỏ dưa gặp vỏ dừa đó sói. Nó rất bực mình, mấy đứa trẻ đội được thì cười vui vẻ, còn con gấu trúc lúc đó mặt nó chưa từng cười đều như này khi nhìn thấy sói ta đường quân tử oai phong của chủ bầy sói, mà lại đội vòng hoa yểu điệu này. He he. Còn Tần Thiên đang xem trượt tuyết thì cả Diệp Lâm và Jessica lo lắng, được biết anh chỉ đi 2 ngày,
thì cũng bất lo rồi tạm biệt anh Azuba lần đầu được ngồi trượt tuyết, anh ta vui sướng mãi không thôi. Nick thấy anh lo lắng, Tần Thiên lúc này lại thấy những cảnh tượng hải tặc bị giết. Nhất là tên Salmon Son, hắn còn nói anh giết người phải xuống binh giới. Anh lại lươn lẹo nếu anh thả đồ đao xuống lập tức lại thành Phật. Rồi anh giơ ngón giữa với hắn. Hắn bực mình không làm gì được rồi cũng tan biến. Nick thấy anh giơ ngón tay không biết biểu thị gì, thì gọi với anh hỏi anh có ổn không. Làm anh từ cõi ảo tưởng trở về hiện thực. Anh lấy cớ do chưa nghỉ ngơi khỏe. Sau một lúc đi thì tới chỗ đầm lầy. Tần Thiên được biết năm nay mùa đông xương trắng đã tan chỉ 3 ngày lâu hơn năm trước. Nick thấy nhỡ đâu chúng có quy luật. Anh thấy chuyện này khó mà hiểu, thì thôi cứ đến doanh trại hải tặc trước khi mặt trời lặn. Anh thấy mùa đông này, tuyết chất dày, bước đi khó khăn ảnh hưởng lớn tới tốc độ di chuyển, ít nhất phải hơn ngày mới tới được. Nhưng được sự giúp đỡ của bầy sói mà nhóm anh đến chiều đã đến. Mọi người không nghỉ ngơi, mà vội vàng dựng lều vì hận và ghét không muốn ở lều của hải tặc. Anh dặn mọi người đi tìm vật tư rồi phân loại cất đi, không chất thành một đống. Mọi người bắt đầu tản ra tìm. Còn Tần Thiên thấy tên Salmon Son tính cách cẩn thận, thì sẽ ở lều ít ai để ý, lều bé nhất. Sau đêm tập kích đó chắc hắn đã nghĩ lại dùng lều to nhất. Khi vào trong lều, Tần Thiên thấy một cái giường gỗ cùng với bàn ghế và nến. Tần Thiên cười danh mãnh vì trình độ của anh đã lên tầng 5 rồi, không phải level 1 mà tên hải tặc nghĩ. Khi anh mở giường gỗ thì thấy bên trong rất nhiều vàng, trang sức và đá. Sau khi bới một hồi thì anh thấy một tấm giấy. Đó chính là nhật ký của tên Salmon Son. Ở trong nhật ký hắn muốn giết chết tên thủ lĩnh rồi trở thành chủ của chiếc thuyền. Hắn định giết hết tất cả nhưng vì một mình hắn thì không thể đi phương Tây, hắn vẫn cần có nhân thủ để vận hành thuyền. Trong nhật ký hắn còn kể có một cậu em trai tên là Tux đen đen, nhăn, hắn hay động tay động chân với phụ nữ. Hắn lại kể qua một tháng hành trình hắn không động được vùng đất giàu có của phương Tây, nhưng gặp một con thuyền to lạ, hắn đoán là người phương Tây vì có tướng mạo khác thường, da rẻ trắng nõn mịn màng. Đáng tiếc lúc chiến đấu hắn đã đốt con thuyền phương Tây đó. Hắn sẽ tiếp tục đi về hướng Tây, hy vọng sẽ gặp được một con thuyền lớn khác. Tần Thiên nhớ lại lịch sử đã từng ghi chép, hải tặc Viking đã từng xâm nhập vào phương Tây lần đầu vào thế kỷ 8 công nguyên. Anh dựa vào nội dung mà hắn viết thì chính là hắn. Anh lại đọc tiếp nhật ký của hắn. Hắn viết khi rong ruổi trên biển, hắn đã lấy được tấm bản đồ suối bất lão từ thuyền ma mà người ta đã chết. Hắn lại tin con suối đó có thể cho hắn trường sinh bất lão như trong truyền thuyết. Hắn nhất định phải có. Trong nhật ký hắn đã chuẩn bị đầy đủ cho một chuyến dài xuống phía Nam, mới xuất phát 1 tháng mà hắn đã mất 100 thuyền viên. Hắn ước tính theo bản đồ thì vẫn còn chặng đường dài, hắn đã quen với việc nghe thấy tiếng kêu thảm thiết hàng ngày, hắn ngứa ngáy khi không nghe thấy nó trong thời gian dài, hắn lấy cớ để ra tay với một vài thuyền viên. Trong ngày giông bão sấm chớp đầy trời kèm mưa gió, hắn đề cập đến quái vật biển sâu tên là Leviathan chính là bão, hắn khẳng định không có con nào to bằng nó, hung hãn hơn nó. Hắn đã gặp Leviathan làm thuyền viên của hắn tổn thất nặng nề, không gì có thể tránh được thảm họa của thiên nhiên. Thuyền viên chết một nửa, mà hắn không thương tiếc còn cho rằng đó là quan thử thách của suối bất lão. Sau đó hắn đến được hòn đảo, như trên trời rơi xuống và tới sớm hơn nửa tháng so với dự tính. Hắn đã đến hòn đảo một thời gian và không ngừng tìm kiếm nó. Hắn đã bắt được một vài thổ dân, hắn thẩm vấn đám thổ dân bằng cách quất cây roi ra vào người chấm. Do thổ dân không hiểu ngôn ngữ, nên hắn chỉ thông qua hình ảnh mong bọn thổ dân hiểu được, nhưng miệng của bọn chúng cứng dù đánh chết tươi vài tên mà vẫn không có manh mối. Hắn tin là thổ dân đang lừa hắn vì hắn đã tìm thấy chiếc nhẫn của thần. Lúc này hắn cầm chiếc nhẫn với đôi mắt trông như quỷ. Tần Thiên đọc đến đây thì cũng tá hỏa khi biết được hắn cũng gặp bão rồi tới đây. Chính là xuyên không tới hòn đảo hoang này giống với mọi người. Anh lại đọc tiếp thì được biết chiếc nhẫn có một vết nứt, nó phóng ra ánh sáng chói lòa với những văn tự ký hiệu từ thần vực. Do nó chỉ hiện được một lúc nên hắn chỉ nhớ 2 ký tự. Tần Thiên nhìn dương gỗ này, anh phải mau chóng tìm ra chiếc nhẫn, anh sắp tiếp xúc đến bí ẩn lớn nhất trong lịch sử ẩn giấu ở hoang đảo này. Bận rộn cả một đêm, nhóm Tần Thiên đã lật tung cả doanh trại hải tặc, hữu dụng vô dụng gì cũng lấy hết, đến cả lều bạt cũng không bỏ qua. Đến gia thú trên đó bị kéo xuống hết, chỉ còn lại cái khung trơ trọi, trước khi rời đi, cũng bị một mồi lửa thiêu rụi. Do chuyến thu hoạch nhiều hơn dự đoán của Tần Thiên, vì để hết đồ lên xe lên mọi người phải đẩy hỗ trợ đàn sói kéo xe. 2 ngày sau bọn họ quay về doanh trại an toàn. Tập phim đến đây thôi. Về sau nhóm Tần Thiên kiểm tra đồ của hải tặc phát hiện ra những gì? Hãy cùng mình theo dõi nhé. Đừng quên like và đăng ký kênh ủng hộ mình nữa nhé.